Mất cân bằng hệ vi sinh đường ruột, thiếu hụt lợi khuẩn là nguyên nhân chính dẫn đến rối loạn tiêu hóa ở trẻ. Mẹ ơi đừng lo, mười chủng đến đây thổi bay rối loạn tiêu hóa. Men vi sinh mười chủng Bio Amicus Complete, tiêu hóa trơn tru, bé ăn vu vu.